Có khoảng hơn 1 năm tôi chơi heroin thì có một lần tôi bị sốc coi như là nằm đấy bất tỉnh. Xong rồi đến lúc tỉnh dậy thì là đang ở trong đồn công an rồi. Tôi tên là Hoàng Anh Tuấn, nhà ở Hà Đông, Hà Nội. Còn cảnh gia đình tôi thì bố mẹ đã bỏ nhau từ lúc còn nhỏ, từ lúc chưa đến 10 tuổi thì bố mẹ bỏ nhau. Thế xong rồi tôi cũng do không có người gọi là quản lý nên là cũng chơi bời từ nhỏ nên là hư hỏng nghiện ngập sớm. Hơn chục năm nay tôi cũng một là đi tù, hai là không về nhà, lang thang bụi đời ngoài xã hội. Nói chung là kiếm tiền ngoài xã hội, từ trộm cướp, cờ bạc, gian bạc lậm, rồi nói chung là làm đủ trò, cái gì ra được tiền thì làm. Cách đây 7 tháng, tham gia của bác tôi cũng có con ở đây, thì thấy tôi cứ lang thang, tôi ở trên khách sạn nhà nghỉ đấy, thì bảo là thôi đi cai đi. Nếu mà nói về cai nghiện thì không có ở đâu như ở đây cả, vì tình yêu thương còn hơn cả gia đình. Tự tôi cũng thấy là tôi cũng trở thành một con người khác rồi, mà một mặt trắng đen rồi, trước là màu đen xì, bây giờ thì tại vì lúc đó khi mới vào đây tôi cầu nguyện với Chúa, tôi bảo nếu mà Chúa có thật thì Chúa giúp bỏ trong lá đi, bỏ trong Lào đi. Bỏ hút 28 năm rồi, bây giờ không bỏ đâu. Nhưng mà Chúa có thật thì Chúa giúp bỏ đi, nhưng mà Chúa sau một lần kiêng ăn Chúa cho bỏ phát, đến bây giờ luôn không hút lại nữa. Cuộc đời tôi từ bé tôi lang thang chơi bời rất là nhiều rồi, nhưng mà chưa bao giờ tôi sống có mục đích cả. Tôi sống ngày hôm nay chỉ biết ngày hôm nay thôi, và sống không nói chung là sống kiểu là sống gấp ấy, sống không chả nghĩ gì cả. Nhưng mà từ khi bên Chúa thì tôi đã có một mục đích là bước đi về Chúa, nên là mọi cái có những lần về phép, cũng có những cám dỗ ở xã hội, nhưng mà cảm ơn Chúa là Chúa đã gìn giữ tôi đến bây giờ, là từ ngày bên Chúa là chưa bị vi phạm về những cái vấp ngã lại những cái cũ. Gia đình tôi thì ngày xưa trước khi tôi vào đây ấy, thì nhìn thấy tôi về cái là gọi công an, gọi công an đến, sợ tôi. Với bố tôi lấy vợ hai rồi, tôi ở với bố thì cô ấy bị tôi đánh mấy lần rồi, cứ nhìn thấy tôi về cái là lại gọi công an đến, sợ để gọi công an đến. Thế nhưng mà sau mấy tháng tôi ở đây thì thấy tôi thay đổi kinh quá, thì cô bây giờ cũng tin Chúa rồi, bố tôi cũng tin Chúa. Bây giờ thì sự bình an của Chúa thì không có cái tiền bạc là mua được, lúc nào cũng bình an, vui vẻ, thoải mái. Nói chung là ngày xưa thì ở ngoài xã hội thì suốt ngày lo lớp, lúc thiếu ma túy, lúc thiếu tiền, rồi lúc thì đâm chém, rồi đủ các kiểu. Nói chung là suốt ngày trong tư dạng lo lắng công an, sợ công an, đi ra đường nhìn công an cũng phải le. Thật ra tôi biết là cũng còn nhiều người nghiện, nhưng tôi chỉ muốn là làm sao để cho nhiều người được cứu như tôi. Cũng nhờ quyền năng của Chúa thôi, chứ còn con người thì không cứu được. Chỉ có Chúa mới thay đổi được, chứ không ai thay đổi được tôi.